worksheet to this of the TPA, that part, you have to fold the wire with this plier. Dạ, thì đây là cái kèm là bẻ cung lưỡi. Thì các chị thấy những cái loại mà cung lưỡi mà nó đút vô trong cái ống ở mặt trong của các cây khâu á, thì chúng ta có thể bẻ gập các cái dây cung lại để tạo hình cái phần đút vô ống. Kèm này giúp chúng ta làm được điều đó dễ. 036 or 9mm wire, the 0.9mm wire, you can squeeze with this part. You can fold the wire like this, and you can insert the TPA into the link worksheet. Dạ, thì với cái kèm cung lưỡi á, thì chúng ta có thể làm việc với lại cái dây 0.036 inch, tức là cái dây là 0,9mm. Chúng ta có thể quặp và đôi cái dây cung lại để chúng ta có thể rút vào trong cái xích, tức là cái ống lưỡi. And 0.36 9mm, 0.9mm thick wire is difficult to bend with your hand. In that case, it's very comfortable to use 3-jaw plier for the minor adjustment. Dạ, chúng ta thấy có những cái mối mà chúng ta thấy rất là khó để vẽ những cái dây lớn, thì chúng ta có cái kèm 3 mấu. Kèm 3 mấu có thể giúp chúng ta vẽ cái dây lớn rất là tốt, vẽ cặp góc cái dây lớn. The wire travel is most annoying thing during the orthodontic treatment for both patient and the clinician. Dạ. Và đây là chúng ta có những cái này là những cái có thể giúp cho chúng ta chống lại cái sự trượt của các dây. So lots of the things are used to prevent wire travel. This is a resin ball, and this is a crimpable stop. Dạ, cái việc mà trượt dây nó làm dây chạy qua chạy lại nó rất là phiền toái cho cả bác sĩ lẫn là cái nhà bệnh nhân. Cho nên có nhiều cái phương tiện để giúp chúng ta đó. Một là chúng ta nhiễu cái cục composite ngay ở một cái địa điểm nào đó, thường là ở đường giữa. Hai là chúng ta có một cái ống mà có thể bấm được, chúng ta bấm ngay đường giữa để chúng ta án ngữ đường giữa nó chạy qua chạy lại trong phạm vi đó thôi. Resin ball is very cheap and very easy, but it's easy to fail because the resin ball can travel along the wire. So you have to make some pre-treatment for the wire surface with a sandblast to make a more resistance. So after that, you can apply the resin ball. Là cho nên các chị mà dẻo một cái cục composite vô đây mà chị làm cái tiệm chặn ở giữa thì cái composite nó chưa chắc là nó bền lâu, nó có thể trượt qua trượt lại, giống như cái composite nó thành một cái ống mà nó trượt trong cái dây cung. Cho nên các chị là muốn làm cho nó giữ chắc thì có thể trước đó chị thổi cát cái đoạn dây cung cho nó nhám cái đoạn dây cung ở chỗ mà chúng ta đặt cây thun, đặt cây gọi là hồn bi quả bóng bằng composite ở đây. You can use the crimpable stop to prevent the wire travel. For round one for the small diameter, and this rectangular one for the heavy wire. Yeah. Chúng ta có thể dùng những cái crimpable stop, là cái stop, cái chặn nhỏ, chặn mini có thể bấm được. Đối với dây tròn hoặc là đối với dây chỉ nhặt thì chúng ta phải dùng cái crimpable stop, là cái dạng ống. And power chain is most common material to generate force for tooth movement. Dạ, cho nên chúng ta thấy là thu chuỗi là một cái phương tiện cũng hay được dùng để chúng ta tạo ra sự di chuyển này. Lots of people ask me how many power chain do I use for the egg mass retraction, but it's very difficult to answer because every manufacturer has a different thickness of the power chain and different material, so different property. So some material has very mild force, some material exert very strong force. But so it is difficult to talk about how many module do I use. The correct answer is how much force do I use. In that case, I have to measure the force with a force gauge. Có khi các anh chị hỏi tôi là cái thun này mình dùng với máy mắc thun, thì câu trả lời đó thật là khó, bởi vì là nó tùy thuộc vào chất liệu làm thun rồi và khoảng cách giữa các máy cài, vân vân.
Cho nên á, cái này á, là nên trả lời thông qua cái câu hỏi là mình cần dùng được bao nhiêu, cái chị căn từ đó đến đó nó tạo ra được bao nhiêu, cái chị đo lực á, thì chị mới biết là làm dùng cái loại thun nào và có mấy mắc thun. I think it's a cultural difference. In Western country, like United States, lots of people use the colorful power chain. But in Korea, I have never seen this clinical presentation in my country. They always use clear one. Dạ. Thì tôi nghĩ rằng cái cách mà buộc này á, nó rất khác nhau theo văn hóa. Ở Mỹ thì người ta rất là thích đeo Nissan, thích đeo cái thun màu mè như vậy lắm. Nhưng mà ở bên Hàn Quốc á, thì họ không thích đeo thun màu. Tôi theo rất hiếm thấy gặp một người nào đó họ đeo cái thun màu ở Hàn Quốc. Cho nên nó tùy theo văn hóa. Clear one looks better, but it's there. You have to be careful about the color change, especially some kind of you have curry or something, coffee or something. It turns yellow. Dạ, thì cái thun xăm sút lúc ban đầu nó đẹp lắm, nhưng mà nó hay đổi màu nhất là khi dùng cái thực phẩm có màu. Ví dụ như ăn cà ri hay là uống cà phê thì nó sẽ làm vàng cái dây đó đi rất là nhanh. Especially after curry, it turns yellow. Dạ, đặc biệt là khi chị ăn những cái món mà có cà ri là nó chuyển thành vàng nhanh. And you can also use elastic thread instead of power chain. Chúng ta có thể dùng cái chỉ thun chỉ thay vì dùng cái thun chuỗi. It's literally elastic string. Dạ, nó là một cái chuỗi, một cái sợi dây thun. You can tie a knot. Dạ, chúng ta lấy đoạn dây thun ra và chúng ta có thể cột cái guốc. Chúng ta cột cái guốc. In case of the retracting the impacted tooth, it's difficult to apply the power chain. In that case, elastic thread is very useful. Dạ, trong cái trường hợp mà chúng ta di chuyển răng thì chúng ta thấy cần phải có một cây sự kéo của các răng nằm này ra, và cái thun chuỗi nó tỏ ra thun chỉ nó tỏ ra là có cái hiệu quả để chúng ta có thể thực hiện được cái sự kéo ra. So in that case, because of the interference, I cannot use the bracket here. In that case, I place the mini tube. With a mini, it is difficult to apply a force with a power chain. In that case, elastic thread is also useful. Dạ, trong những trường hợp chúng ta cột cái thun rất là khó, bởi vì lúc đó thun chỉ nó tỏ ra tác động, bởi vì thun chỉ chúng ta có thể định mức cái chiều dài cái thun bất kỳ cái chiều dài nào chúng ta muốn. Còn mấy cái thun chuỗi rồi nó bị quy định cái số mắc á, cho nên nó có khi nó có tạo ra cái lực mà nằm trong cái khoảng mình không thích. Còn thun chuỗi là mình tự mình rút, cho nên rất là dễ. You can also use coil spring to move tooth. Dạ, chúng ta có thể dùng cái coil spring để chúng ta đẩy. So one is open coil spring and one is closed coil spring. Open coil spring is to open the space. You put that spring with a squeeze form, and it will go back to its original length, and it will generate the force. And with a closed coil spring, you stretch the spring and you engage, and it goes back to its original length, and it exert the force to retract the canine or something. Dạ, cho nên ở đây chúng ta có cái lò xo ruột gà, thì có lò xo ruột gà đóng, lò xo ruột gà mở. Trong trường hợp này thì chúng ta sẽ đang nói về cái chuyện mà đóng khoảng. Thì cái lò xo ruột gà nó có thể là một cái cơ phận, một cái bộ phận cơ khí mà tạo lực ra rất tốt để chúng ta có thể kéo đưa. This is high canine case. I have to make some space for the lateral incisor after the initial alignment. Và đây là một cái ca mà chúng ta kéo lui, chúng ta sẽ dùng cái lực để kéo lui các cái răng. So I place the open coil spring to make a space for the lateral incisor. Và chúng ta sẽ dùng các cái để mở khoảng lò xo ruột gà đóng để chúng ta mở khoảng cho các cái răng này. Các răng hai mà nó bị mọc thủng vô sau. Already the crossbite is corrected, and this part I need to correct the crossbite. In that case, to maintain the gain space, I place the open coil here. I change open coil to stop
pushing tooth, so I changed the closed coil spring just to fit into the space. Ở đây á, thì thầy dùng cái lò xo đục gà mở, nhưng mà thụ động nó để giữ cái khoảng đó, để cho khỏi xâm phạm vào cái khoảng đó. After the correction of frostbite, I can complete the alignment. Sau khi mà điều trị xong á, thì chúng ta tháo mắc cài cho bệnh nhân. This is a closed coil spring. Đây là cái lò xo đục gà mà khít các anh chị, đóng. There is some that already have an eyelet here for engagement. Dạ, thì về căn bản cái lò xo đục gà đóng này nó có hai cái khoen ở hai đầu. Some products has a big hole and smaller hole to engage the hook here and to apply to the head of the mini screw. Dạ, ở đây chúng ta thấy là có cái lò xo này nó mắc vào trong cái mini screw mà người ta đã chế tạo rồi, nó mắc vào những cái con mini screw thông thường như thế này. And the force, the character of the force from the power chain and this night-eye coil spring is different. We Yeah. will talk about the force tomorrow. Và chúng ta sẽ nói những cái lực khác nhau đặt vào trên các rang, những chốn rang khác nhau, và ngày mai chúng ta sẽ nói về cái lực. And this patient has a class 2 relationship here. Dạ, thì bệnh nhân này có cái class 2, chúng ta thấy có cái hàm 2 đây. After the initial alignment, Dạ, sau khi làm thẳng hàng răng ban đầu sơ bộ, I apply the night-eye coil spring here to dạ, the tôi đặt cái screw. night spring ở đây. And there's midline discrepancy here. Dạ, và cái đường giữa nó như thế này. This is almost class 1. And this is class 2, more like head eye. Dạ, phía bên tay trái thì gần như hàm 1 thì chỉ răng khối, còn tay phải thì nó là hàm 2. Actually, I do not frequently use the night-eye coil spring, but I usually use the power chain. But this patient cannot come to my clinic regularly, so I place this night-eye coil spring. And after a few months, you can see the distalization of the teeth with just one spring here to here. Dạ, thì ở đây chúng ta thấy là chúng ta sẽ có được một vài cái, thường thầy không có dùng cái lò xo để kéo đóng khoảng, thầy dùng phun thôi. Nhưng mà có những trường hợp mình biết là bệnh nhân họ đi xa và ít khi nào quay không có thể khám thường xuyên, cho nên thầy chuyển qua dùng cây này. You can see the relationship with the screw and the upper second premolar. It has just below the screw, and it is about to touch the root of touch the root. So I replace the screw distally for more distalization. Thì sau khi mà chúng ta kéo đuôi một khoảng thì chúng ta thấy nó đứng lại, có thể là do cái chân trong nó đụng cái vách xương rồi, cho nên chúng ta có thể đổi cái im lặng thành chỗ khác. So you can see the class 2 relationship has turned into the class 1 relationship here. Cho nên chúng ta thấy từ cái ca hàm 2 nó chuyển thành là ca hàm 1. And you can see the midline is corrected here. Và bây giờ chúng ta nhìn thấy midline là nó I đúng. can finish the case here. Đây là cái khuôn mặt của bệnh nhân. That is Đấy the là hàm răng của mình. advantage of the night-eye coil spring. You don't have to change, apply force repeatedly. You can wait, just wait. Dạ, thì chúng ta có thể là tạo ra được cái kết quả như thế này, chúng ta không cần phải thay nó thường xuyên và chúng ta vẫn có thể tìm được kết quả. And there are various kind of lingual attachment with a different shape. Dạ, có những cái loại mà attachment cho mặt lưỡi khác nhau và nó có những hình dáng khác nhau. And you can also use this resin button. Chúng ta có thể dùng cái gọi là resin button, tức là những cái nút nhựa. And there are the silicone mold for the resin button manipulation. Dạ, cho nên thì chúng ta có cái nhiều thứ khác nhau để chúng ta làm. Thì trong những cái attachment bằng nhựa, chúng ta có cái khuôn, chúng ta có thể có cái khuôn để giúp chúng ta đổ vào, chúng ta đúc ra được một cái attachment ở trên bề mặt răng. And
And some button has a chain for uncovering, but you can tie the ligature wire here and place in this the impacted tooth. Dạ, cho nên ở đây chúng ta thấy có hai cái răng phần hàm một có hai cái răng ngầm và sẽ đang tìm cách là kéo hai răng ngầm đó xuống. If your patient has an impacted tooth like this, you have to attach some the attachment, form the attachment for the traction into the control cavity. Dạ, chúng ta có thể là dùng cái phương pháp là kéo cái răng đó ra, cho nên sẽ bộc lộ kéo cái răng chỉ cái răng mà mọc đồn chỗ đó ra, thì chúng ta sau đó tìm cách là chúng ta sẽ giải quyết được. You can use the bracket, but it has a more higher property, and it's a rectangular shape, more flat and wider base, so it is difficult to place at the impaction situation. So even more there's advantages to use this kind of attachment in the impaction case. Dạ, thì về phương diện mà các cái attachment cần để dán thì chúng ta thấy thì đây là cái mức mà chúng ta thấy cái tính đặc thù nó giảm bằng cái tính là cái đầu tiên cái nút, cái thứ hai là cái ống để dán như vậy. For the traction of this impacted, you have to surgeon should open the tooth for you to position the button. So if you make an error during this procedure, the button will fall off. Then surgeon have to reopen the tooth. So it is very important to secure the bonding. Dạ, cho nên để mà kéo cái răng nanh xuống thì chúng ta có thể dán cái nút nút đó để chúng ta gắn kết, và sau khi bộc lộ cái răng ngầm ra thì chúng ta dán vào để chúng ta kéo ra. Thì chúng ta có thể kéo ra, mà chú ý cái cổ chắc là đang kéo giữa chừng cái xúc, cho nên cần phải là dán cho thật kỹ, chứ nếu không giữa chừng xúc thì các chị mà cái răng chưa trồi ra là còn phải nhờ bác sĩ phẫu thuật là đặt lại rồi để mới dán lại, cho nên khó khăn ở chỗ cái răng ngầm này nữa. So and we can go a little bit deeper if you have chance for the advanced course for the impaction. Dạ, thì chúng ta sẽ đi sâu hơn về cái phần răng ngầm trong cái chương trình mà nâng cao của thầy tức là theo thiết kế thầy có mô hình căn bản, sau đó nâng cao các chị sau đó nhiều hơn. For the treatment of impacted tooth, the treatment timing is very important. So I cannot wait here. At this situation, you cannot wait for. Are you waiting for something? What are you expecting with the time? Nothing will improve. You have to do something right now. So I have the right away. I make an intervention, and I should change the eruption path right now. So. Thì các anh chị thấy cái vấn đề mà chọn thời gian điều trị đối với là một cái khả răng ngầm là nó rất là quan trọng, điều trị càng sớm càng tốt, bởi vì chúng ta có thể nói thôi để đợi, nhưng mà chúng ta mong đợi, chúng ta dự kiến điều gì xảy ra với hai cái răng ngầm như thế này, nó càng mọc trễ thì sao, thì nó chỉ càng thêm ra xáo trộn mà thôi. Đó là lúc chúng ta quyết định là sẽ phải lấy nó ra. Because the situation is getting worse with the time. Bởi vì cái tình trạng của nó trở nên tệ hơn theo cái ngày càng tệ hơn. Anyway, I brought the teeth out of the mouth. Thì chúng ta thấy là cuối cùng chúng tôi đã cố gắng lôi được hai cái răng đó nó ra trong miệng. I can pull the tooth out. Và lúc đó tôi sẽ đặt cái ống bỏ đi. I removed all the appliances at this point. Và tôi tháo hết cái móng cài ở thời điểm này. Because it is not impaction case anymore. It's just a crowding case. Thì đó sẽ không có giải quyết cái vấn đề gì cả khác ngoài cái tình trạng là chen chúc. So he can wait until the completion of the permanent dentition. Cho nên chúng ta có thể chờ cho đến khi sau khi cái răng cuối cùng mình nhận rõ. And it's a lingual attachment is also needed
for the mesialization of the tooth, because if you track only buccal side, the lower teeth will rotate. It is not the big tendons, but there will be some rotation. And with the contact of cortical bone, the tooth will be slowed down. The movement will be slowed down. Dạ, cho nên trong những trường hợp á, chúng ta có thể là chúng ta kéo, và trong những trường hợp đó là để chống được xoay, chúng ta có thể làm những cái vuông cong, những cái dáng như thế này, và chúng ta có thể chậm lại cái tiến trình kéo. Cái kéo nhanh quá là chừng nó ra nó xoay, và chúng ta có thể có những cái kháng lại cái sự xoay đó, làm từ từ, làm chậm. So the lingual button is used for. Dạ, cho nên lúc đó cây nút lưỡi nó rất là quan trọng để giúp chúng ta có thể đặt lực cả ngoài lẫn trong, mà nó giúp chúng ta chỉnh xoay cái răng. And if you bond the lingual button here, it will make a lot of irritation on the tongue surface. So. Dạ, nếu chúng ta đặt các cái nút lưỡi thì cái lưỡi của chúng ta nó sẽ cảm thấy rất là khó chịu. Bệnh nhân sẽ than phiền là khó chịu ở lưỡi nếu chúng ta đặt nhiều nút lưỡi quá. And there's some flower, temporary filling material. Yeah. Any product is fine. Yeah. And you can cover. This is very soft, and you can remove that easily with an Explorer or something. Yeah. So if you cover the button irregularly with this kind of this stuff, it Yeah. will reduce the discomfort of the patient. Chúng ta có thể lấy thêm cái nhựa composite lão á, chúng ta loại mà chúng ta thấy phù hợp, rẻ tiền này gì đó, chúng ta bơm quanh cái nút á, chúng ta chiếu đèn và chúng ta tạo hình lại cho nó tròn thì nó thoải mái cho bệnh nhân. We will talk about this later again. Dạ, chúng ta sẽ nói về những cái dụng cụ này về sau. The bonding class. Dạ, cái đó là cái thước pull. And this is a force gauge. Đây là một cái thước để đo lực. This I recommend you to have one of these. Dạ, tôi khuyến cáo các bạn nên có một cái như thế này. This is for light force and Đây this is là for một cái heavy đồng hồ force. cho cái lực nhẹ. Anh nhìn thấy lực tối đa là 300 gram, còn cái lực kia là lực mạnh, là có thể tối đa là 500 gram. You will use elastic, class 2 elastic, class 3 elastic or something, and there is a size of the elastic, quarter inches or 3/4 inches or something, and it is not important at all because the distance is different according to the patient, so the force is different according to the patient. So you don't know the force, so in that case you have to check the force with a force Dạ. gauge. Cho nên chúng ta đeo thun, mà cái việc mà chúng ta chọn cái cọng thun chúng ta mà không đo là chúng ta không biết là chúng ta đưa lực bao nhiêu. Cho nên tùy cái chỗ mà chúng ta bám thun, tùy cái khoảng cách chỗ hai đầu chúng ta bám thun mà lực có thể nặng nhẹ khác nhau. Cho nên cái tốt nhất là chúng ta cứ mắc thử cái thun, chúng ta dùng cái lực, chúng ta kéo ra thử cái thước ra, chúng ta kéo thử nó bao nhiêu gram. Chúng ta có thể thấy được trong cái việc tính toán theo chiều trước sau. Cho nên nói tóm lại là muốn biết lực bao nhiêu thì dùng thước đo lực, chứ không thể hỏi thầy tới bây giờ dùng thun bao nhiêu, ông thầy ông cái chủ trương ông là phải lực bao nhiêu ha. Do you have any question about? Dạ, các vị có cái câu hỏi nào về cái vấn đề này không?